Chào mừng tất cả các bạn và các em học sinh đang đến với kênh YouTube Dạy học thành nhân. Rất vui được gặp lại tất cả các bạn và các em học sinh. Cảm ơn tất cả các bạn và các em học sinh luôn quan tâm, theo dõi và ủng hộ kênh YouTube của mình nha. Các em học sinh lớp 6 thân mến. Trong quyển sách toán Chân trời sáng tạo, chúng ta đã đi qua các bài học như trong chương 1 số tự nhiên, bài 1 tập hợp phân tử của tập hợp. Ta phải biết được tập hợp nè, được phân tử của tập hợp, phần tử nào thuộc tập hợp, phần tử nào không thuộc tập hợp. Rồi ta mô tả cái tập hợp đó như thế nào. Mô tả nó cũng có hai cách, là bằng cách liệt kê các phần tử trong tập hợp, và cách thứ hai là chỉ ra tính chất đặc trưng cho các phần tử của tập hợp. Thì chúng ta cũng đã học xong cái bài đây rồi. Nếu có dịp ôn lại thì thầy sẽ ôn lại, sẽ làm những cái bài tập liên quan đến cái phần tập hợp này cho các em. Và chúng ta cũng đã học qua bài 2 tập hợp số tự nhiên, ghi số tự nhiên. Số tự nhiên là tập hợp số tự nhiên n là gồm các số như thế nào, là các số từ 0, 1, 2, 3 cho đến vân vân. Còn tập hợp các số tự nhiên n sau là nó đi từ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 vân vân. Đó. Và đó là bài số 2. Ta cũng đã học bài số 3 các phép tính trong tập hợp số tự nhiên. Thì ta có các phép tính gì? Phép cộng, phép trừ, phép nhân, phép chia. Và hôm nay chúng ta sẽ học bài số 4 lũy thừa với số mũ tự nhiên. Và chúng ta bắt đầu vào bài học nhé các em. Bài số 4 lũy thừa với số mũ tự nhiên là chúng ta cũng đã học rồi các em. Là nếu nhân hai số cùng cơ số với hai số mũ thì ta giữ nguyên cơ số và ta cộng các số mũ với nhau. Đây. Khi nhân hai lũy thừa cùng cơ số, ta giữ nguyên cơ số và cộng các số mũ. Khi chia hai lũy thừa cùng cơ số, ta giữ nguyên cơ số và trừ các số mũ. Như vậy, hôm nay chúng ta sẽ học bài số 5 nha các em. Bài số 5 thứ tự thực hiện các phép tính. Từ khóa này, ngoặc tròn, ngoặc vuông, ngoặc nhọn. Vì khi thực hiện các phép tính trong một biểu thức, đối với biểu thức không có dấu, không có dấu ngoặc, nếu chỉ có phép cộng, phép trừ hoặc chỉ có phép nhân, phép chia, ta thực hiện phép tính theo thứ tự từ trái sang phải. Nếu các phép tính cộng, trừ, nhân, chia nâng lên lũy thừa, ta thực hiện phép nâng lên lũy thừa trước, rồi đến phép nhân, phép chia, cuối cùng đến phép cộng và phép trừ. Nhớ là nâng lũy thừa trước, rồi cộng, nhân, chia mới đến cộng trừ. Đối với biểu thức có dấu ngoặc, nếu biểu thức có dấu ngoặc tròn, ngoặc vuông, ngoặc nhọn, ta thực hiện phép tính trong dấu ngoặc tròn trước, rồi thực hiện phép tính trong dấu ngoặc vuông, cuối cùng thực hiện phép tính trong dấu ngoặc tròn. Ví dụ câu A 6 trừ 6 chia 3 nhân 2. Như vậy 6 trừ 6 chia 3 trước bằng 2 nhân 2. Xong ta lấy 2 nhân 2 bằng 4, 6 trừ 4 bằng 2. Câu B 132 trừ 100 trừ mở ngoặc vuông. 132 trừ mở ngoặc nhọn, 100 trừ mở ngoặc vuông, mở ngoặc tròn, 78 trừ 73 mũ 2 chia 5 cộng 9 đóng ngoặc vuông đóng ngoặc nhọn. 98 trừ 73 là bằng 5. 5 mũ 2, 5 mũ 2 chia 5 cộng 9. 5 mũ 5 chia 2 là bằng 5, 5 cộng 9 là bằng 14. 132 trừ 100 trừ 14 là bằng 132 trừ 86 bằng 46. Đối với bài thực hành 1 các em, chỗ đây mình sẽ làm chỗ này trước. Sẽ bằng 72 nhân cho 19 trừ cho 36 nhân cho 36 chia cho 18 sẽ bằng 72 nhân cho 19, 36 chia 18
được 2. 2 nhân cho 36 là bằng 72. Đây có 72 ta đặt kiểu 72 ra ngoài. Chỗ đây đặt 72 ra còn lại 19. Chỗ đây rút 72 ra thì chỗ này là còn lại trừ 1. Như vậy sẽ bằng 72 nhân cho 18. Nào nó sẽ bằng 1296. Đối với cái bài B này ta làm trong cái ngoặc tròn này trước các em. Chỗ này là 5 lần 4 20. 5 trong vòng 5 là 70, 70 trừ 65 là bằng. Vậy chỗ đây sẽ bằng là 750 nè. Chia nè. 130. Đây là 70 trừ 65 là còn lại là 5 bình phương, 5 mũ 3 cộng cho 3. Năm mũ 3 là bằng 125. 750 chia 130. Đây là 125 cộng 3 là 128. Bằng 750. 130 trừ 128 là bằng 2. 750 chia cho 2 bằng 7 chia 2 được 3. 15 chia 2 được 7. Còn 1, 10 chia 2 được 5 bằng 375. Thực hành 2. Tìm số tự nhiên x thỏa mãn câu A 13x trừ 12 bình chia tất cả chia 5 bằng 5. Thì mình sẽ làm đây sẽ là 13x. Số bị chia cho số chia bằng thương. Muốn tìm số bị chia ta lấy thương ta nhân cho số chia. 13x 12 bình phương là 144. Sẽ bằng đem số 5 này qua là bằng 5 nhân cho 5. 13x 5 nhân 5 là bằng 25. Trừ 44 này qua. Muốn tìm số, đây là số bị trừ, số trừ và hiệu. Muốn tìm số bị trừ ta lấy hiệu cộng cho số trừ. 17 sẽ bằng 169. Đây là 13 nhân x là thừa số nhân cho thừa số bằng tích. Muốn tìm thừa số sẽ lấy tích chia thừa số kia. Thì 169 chia 13 sẽ bằng 13. Vậy đây ta sẽ làm trong dấu ngoặc tròn này trước. 3x 8 mũ 2 là 8 nhân 8 là 64. 2 mũ 5 2 mũ 5 là 2 nhân 2 là 4, 4 nhân 2 là 8. 8 nhân 2 16, 16 nhân 2 là 32. 32 trừ 1 là 31. Bằng 2022. Đây là 3x. 2 nhân 31 là 62, 64 trừ 62 là bằng 2. 2022. 6x cho bằng 2022. X cho bằng 2022 chia cho 6 là bằng 337. Ta qua trang tiếp theo. Đây là số 2 là sử dụng máy tính cầm tay. Dùng cái máy tính cầm tay nó các em bấm thực hành là theo quen thôi nha. Rồi sử dụng máy tính cầm tay mình bấm y chang này luôn. Nó có cái gì thì mình bấm y chang đó luôn. Mình bấm chính mình bấm nè. Chín mươi ba nhân mở ngoặc ra 4237 trừ 1928 đóng ngoặc lại
93 nhân 4237 trừ 1928 rồi cộng cho 2005 là nó bằng 21 217.237 bằng 217.237. Và cái bài này ta cũng bấm máy tính tương tự ha. Bấm như thế nào? Ta bấm 5 mũ đây, 5 mũ 3 rồi nhân đúng không? 64 nhân 19 cộng 26 nhân 35 đóng ngoặc trừ 2 mũ 10 bằng 264.726. Đó, mình bấm y chang vậy rồi. Ta qua phần bài tập 1. Tính 2023 trừ 25 mũ 2 chia cho 5 mũ 3 cộng 27. Như vậy ta phải làm cái chỗ lý thừa này trước em, là bằng 2023. 5 là bằng 25 là bằng 5 mũ 2 rồi mũ 2 nữa là 5 mũ 4. Lý thừa đây là nhân mũ lên nha, 5 mũ 3 bằng 20. 5 mũ 4 chia 5 mũ 3 là bằng 5 mũ 4 trừ 3 là 1 là trừ cho 5 cộng cho 27. Ta sẽ lấy 2023 cộng 27 trước cộng cho 27. 2023 cộng 27 là 50, như vậy bằng 2050 trừ cho 5 là bằng 2045. Và câu B sẽ bằng 60 chia 17. Ta làm trong giống mặt tròn này trước đó. 11 mũ 2 là bằng 121. 2 nhân 6 là 12, như đây là 120 cộng cho 5 sẽ bằng 60 chia cho 121 trừ 120 là 1. 17 nhân cho 1 cộng cho 5 bằng 60. 17 nhân 1 là 7. Đây 7 nhân 1 là 5. 7 cộng 5 là bằng 12. 60 chia 12 sẽ bằng 5. Ta sang bài số 2. Tìm số tự nhiên x biết. Câu số 2A. Chín x trừ cho 2 mũ 3 chia cho 5 sẽ bằng 2. Này sẽ 9x trừ cho 8 bằng luôn nha. Đây là số bị chia cho số chia sẽ bằng thương. Muốn tìm số bị chia ta lấy số thương này ta nhân cho số chia này. Đây, nhân cho 5. Như vậy đây mình không có đóng ngoặc nữa. 9x trừ cho 8 là bằng 10. 9x sẽ bằng 10. Chuyển số trừ 8 qua thành cộng 8 sẽ bằng 18. Như vậy x sẽ bằng 18 chia cho 2 là 18 chia 9. Vậy x sẽ bằng 2. Câu B. 3 mũ 4 trừ cho 8 mũ 2 cộng 14 chia 13 nhân x bằng 5 mũ 3 cộng 10 mũ 2. 3 mũ 4 là bằng 3 mũ 3 nhân 3 nhân 3 là 3 nhân 3 nhân 3. Tức là bằng 9 nhân 9 là bằng 81. 81 trừ
Đây là 8 nhân 8 là 64. Cộng 14. Rồi chia cho 3. Nhân cho x. 5 mũ 3 là 125. 10 mũ 2 là 100. Đây là 81. 64 cộng 14 là bằng 78. Chia 3 nhân x bằng 125 cộng 100 là 225. Rồi 81. 7 chia 3 được 2, 18 chia 3 được 6. 81 mà trừ đi 26 là còn lại là 75. Bằng 225. X sẽ bằng 225 chia cho 75. Vậy sẽ bằng 3. Bài số 3 là sử dụng máy tính cầm tay. Thì đây các em, mình bấm là gì đây? 2027 mũ 2 trừ cho 1973 mũ 2 sẽ bằng 216.000. Nó sẽ bằng 216.000. Bài là tiếp theo. 4 mũ 2 cộng mở ngoặc 365 trừ 289 đóng ngoặc nhân 71 bằng 5.412. Bài số 4. Bảng sau thể hiện số liệu thống kê danh mục mua văn phòng phẩm của một cơ quan. Số 1. Mở loại 1. Số lượng là 35 cuốn. Giá trị là 10.000 đồng một cuốn. Vở loại 2 67 cuốn. Đơn vị là 5.000. Bút bi là 100 cây. Giá tiền là 5.000. Thước kẻ là 35 cây thước. Giá tiền là 7.000. Bút chì là 35 cây. Giá 5.000. Tổng số tiền mua văn phòng phẩm của cơ quan là bao nhiêu các em? Tổng số tiền này ta lấy 35 nhân 10 cộng cho 67 nhân 5 cộng 100 nhân 5 cộng 35 nhân 7 rồi cộng 35 nhân 5, nó sẽ bằng 35 nhân 10 cộng 67 nhân 5 cộng 100 nhân 5 cộng 35 nhân cho 7 cộng 35 nhân 5 bằng 1.605.000. Bằng 1.605. Chỗ này là nghìn sẽ bằng 1.605.000 đồng. Vậy các em học sinh lớp 6 thân mến, bài học số 5 thứ tự thực hiện các phép tính trong sách giáo khoa Chân trời sáng tạo đến đây là hết rồi. Thầy xin chào tạm biệt tất cả các em và hẹn lại clip sau nha.